mình rất khuyến khích các bác là hãy đi update phần mềm càng sớm càng tốt. Đừng nghe sale chăm sóc khách hàng là nếu mà đang ổn thì không phải up. Xe của bác đang ổn, up lên càng ổn thì nó xảy ra một cái lợi ích rất là lớn, đó là vâng, xin chào các bác đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Thì sau cái chuỗi video mà chia sẻ về VF3 dòng xe điện ấy, thì một cái nội dung nữa mà mình thấy có rất nhiều bác sẽ bị vấn đề khi gặp phải, đó là có 3 việc cực kỳ quan trọng khi các bác vừa mới sở hữu xe điện, đặc biệt là VinFast. Đối với dòng VF3 này thì mình cũng đã có những cái đúc kết sau cái thời gian mình sử dụng ấy, thì đâu là những cái thứ mà cực kỳ quan trọng trong cái quá trình đảm bảo nội dung này các bác chưa từng nghe ở đâu. Đấy. Thì có 3 cái việc cực kỳ quan trọng mà mình đã nhắc đến ấy. Thì việc đầu tiên là chúng ta phải hiểu một điều ấy, cái xe xăng với xe điện nó hoàn toàn khác nhau. Xe điện nó là một cái phương tiện mới, một loại thiết bị mới, với kết cấu và hệ thống điện hay là động cơ nó khác hoàn toàn với xe xăng. Đấy. Thế nên đồng nghĩa với việc ấy, xe điện nó cần phải làm một số việc cũng khác với xe xăng khi các bác vừa mới sở hữu, để làm sao để chiếc xe điện của các bác nó trở thành hoàn thiện hơn, ổn định hơn và an toàn hơn cho các bác. Vậy thì mình xin đề cập đến 3 việc quan trọng nhất ấy. Việc đầu tiên ấy, đó là đi cập nhật phần mềm cho xe. Các bác không nghe nhầm đâu. Phần mềm đây là gì? Là firmware, là cái hệ điều hành mới nhất cho xe. Tại sao lại vậy? Thì sẽ có 3 cái lý do chính để mình thuyết phục các bác là tại sao phải làm như thế nhé. Thường là khi các bác mua xe về ấy, thì các bác ít làm điều này, các bác sẽ để nguyên để đi. Nhưng đấy là đối với xe xăng thôi thì ok. Nhưng mà đối với xe điện ấy thì các bác phải nhá, phải, mình dùng từ phải luôn ấy, đi cập nhật phần mềm. Tại vì sao? Chúng ta thứ nhất, cái lý do đầu tiên đó là cái dòng VF3 này, cụ thể dòng VF3 hay là bất cứ những mẫu xe điện mới ra nào của VinFast hiện tại ấy, đều chưa có phiên bản thứ hai. Có nghĩa đây là dòng đầu tiên. Vậy thì bản thân VinFast ấy, BYD thì cũng đã là một chuyện rồi nhá, mà VinFast lại càng phải làm việc này, đó là cập nhật phần mềm. Tại vì tất cả những mẫu xe này đều lần đầu tiên xuất hiện. Dòng VF3 hay là bất cứ dòng nào thì nó mới xuất hiện, và chu kỳ của nó ấy, nó sẽ phải rơi vào khoảng 3 cho đến 5 năm sau khi cái thế hệ 1 xuất hiện thì sẽ có cái dòng tiếp theo, đời thứ hai. Vậy thì cả cái dòng xe này, cả phần mềm phần cứng nó là đều mới toanh. Đồng nghĩa với việc nó sẽ phát sinh rất nhiều lỗi. Chúng ta tạm hiểu cái điện thoại và cái ô tô này nó tương đối giống nhau. Đấy, về nó cũng có hệ điều hành này, nó cũng có phần cứng này. Và cái việc mà nó mới như thế này thì cái việc nó xuất hiện lỗi là điều không thể tránh khỏi. Thế nên là cái việc đi cập nhật ấy sẽ hỗ trợ cho công việc vá lỗi, sửa lỗi, fix lỗi và tối ưu hệ thống động cơ, để làm sao mà an toàn, ổn định và tối ưu nhất cho cái dòng xe, cho các mẫu xe. Thế nên cái việc nâng cấp phần mềm ấy nó là việc cực kỳ quan trọng. Tại vì tất cả đều mới, và mới thì trong cái quá trình vận hành ấy, nó sẽ phát sinh những cái lỗi mà nhà sản xuất họ sẽ ghi nhận được và họ update thông qua hệ thống firmware để sửa lỗi, vá lỗi. Nó giống như điện thoại iPhone ngày xưa các bác. Bây giờ chúng ta mua một chiếc iPhone 17, bản cập nhật mới nhất là iOS 26, thì sau khoảng một thời gian họ bán iPhone 17 ra thì họ sẽ tung ra bản vá 26.1 là để vá lỗi cho bản là 26.0 nhá. Và sau một thời gian họ lại tiếp ra bản là 26.2, tương tự như thế cho đến cuối chu trình, để làm sao để họ liên tục fix lỗi, tối ưu hiệu suất cho chiếc iPhone. Mà iPhone là một hãng điện thoại rất là ổn định và bền vững. Nó đã có cái tuổi thọ, mình nhớ là 17 năm rồi, 17 năm xuất hiện rồi. Mà khi nó ra nó còn phải liên tục cập nhật để vá lỗi. Huống chi là một chiếc xe này vừa mới xuất hiện, từ phần cứng phần mềm đều mới toanh. Còn iPhone bây giờ nó đã thế hệ iPhone thứ 17 rồi, cũng không phải là thứ 17 đâu mà cộng lại nó thêm mười mấy ấy. Đấy, nói chung là 17 năm xuất hiện rồi. Họ vẫn liên tục phải fix lỗi. Còn các bác sẽ gặp cái vấn đề này, đó là khi các bác gọi điện với chăm sóc khách hàng ấy, thì họ sẽ có một cái phản hồi như thế này. Đó là nếu xe của anh đang ổn định, đang vận hành trơn tru thì tốt nhất là các anh cũng không cần cập nhật phần mềm làm gì. Thì góc nhìn này ấy, để mình phân tích tại sao họ lại nói như thế nhé. Các bác tưởng tượng ấy, bên kia là xưởng dịch vụ của VinFast này. Xưởng dịch vụ VinFast của bên này, họ rất là đông. Trong nội thành họ rất là đông. Và nếu ấy, mà ai mua xe xong, và số lượng xe của VinFast bây giờ bán ra nó rất là lớn, vậy thì ai mua xe xong họ cũng đều đi update firmware. Chỉ những cái dòng mới, dòng TC2 này mới ra, nó sẽ có nhiều cái được cập nhật phần mềm mới, còn lại là nó sẽ là hệ thống phần mềm cũ. Vậy thì bây giờ một lượng xe khổng lồ đổ ra mà đi update phần mềm thì nó sẽ dẫn đến điều gì? Hệ thống quá tải. Quá tải thì họ sẽ không làm được cái món gì khác nữa, chỉ ăn với đi cập nhật phần mềm thì kiếm đâu ra tiền. Vì hệ thống xưởng dịch vụ của VinFast bây giờ là làm theo dạng đại lý và nhượng quyền. Họ sẽ mong muốn có doanh thu riêng, chứ họ không trực tiếp ăn từ hãng đâu. Nó không phải là trực tiếp từ hãng điều xuống. Và đây là một cái hệ thống nhượng quyền.
Vậy thì bây giờ họ toàn làm những cái dịch vụ như kiểu update phần mềm thôi, thì doanh thu đâu? Nó rất là ít. Đấy, hãng họ sẽ trả cho những cái dịch vụ update phần mềm nó rất là ít, thì mình nhớ cũng nhầm thì khoảng 300-400 gì đấy. Đấy, còn những cái dịch vụ cao hơn như mà sửa chữa, bảo dưỡng, thay thế phụ tùng, cái đấy mới là kiếm tiền chứ. Bây giờ tất cả mà hệ thống mà đi xong rồi tập trung vào cái câu chuyện là chỉ đi update phần mềm thôi thì họ gãy. Đấy là lý do tại sao mà trừ khi xe của mình có vấn đề, có lỗi thì họ mới bảo là hãy nên ra để cập nhật phần mềm, còn nếu không thì thôi cứ xài đi. Còn đứng góc độ của mình ấy thì các bác nên cập nhật phần mềm. Đấy. Còn lý do thứ hai nữa đó là cái việc cập nhật phần mềm này ấy, nó sẽ giúp cho một cái điều mà các bác sẽ chưa nghe thấy ở đâu, nhưng mình khẳng định điều này có. Đó là việc cập nhật phần mềm đối với những dòng xe điện. Đấy, cụ thể cho con VF3 của mình đi, thì nó xảy ra một cái lợi ích rất là lớn, đó là tiết kiệm điện hơn. Cùng một cái lần sạc đầy nhưng mà cái quãng đường di chuyển sẽ nhiều hơn. Tại sao lại xuất hiện điều này? Cái này mình đoán chắc chắn là hãng sẽ làm. Đấy, tại vì hiện tại hãng đang có một cái chính sách đó là miễn phí sạc từ nay cho đến tháng 7 2027. Vậy thì cái việc miễn phí sạc đấy thì đồng nghĩa với việc là điện từ trên trời rơi xuống hãng vẫn phải bỏ tiền ra để họ chi trả cho câu chuyện là mình đi mình sạc miễn phí đấy. Thì đồng nghĩa với hãng phải bỏ tiền ra để hãng trả. Vậy thì có cái cách nào để tối ưu cái khoản chi phí vận hành hàng ngày đấy của hãng không? Đáng nhẽ cái chi phí vận hành đấy nó sẽ thuộc về mình, đúng không? Tại vì mình sạc bao nhiêu, mình đi bao nhiêu thì mình phải trả tiền. Nhưng hiện tại đang được miễn phí sạc, nên hết bao nhiêu tiền điện thì hãng họ sẽ phải thanh toán. Vậy thì làm sao để họ tối ưu được cái khoản chi phí khổng lồ đấy? Đó là sau mỗi lần update, họ chỉ cần tối ưu cho cái hệ thống công suất tinh giảm tăng lên được quãng đường là 1 cho đến 3 km thôi. Có nghĩa là nó đi thêm được 1 đến 3 km trên một lần sạc, thì họ đã có một cái con số tiết kiệm khổng lồ rồi. Cái này là mình có ghi nhận nhé. Ngày trước ấy, cái mình lấy nó là 1.9.4. Mình đi từ đây về quê đúng 120 cây thì hết đúng 50% pin. Tròn trĩnh về đến nhà đúng 50% pin. Nhưng khi mình update lên phiên bản 1.9.7 thì mình đi ấy, về đến nhà hết có 47% pin thôi. Có nghĩa là tiết kiệm được 3% pin. 3% pin mà trung bình 1% pin nó sẽ đi vào rơi vào, mình đừng nói đều thôi, thì chỉ khoảng 2 cây thôi. Thì mình đã tiết kiệm được 6 cây rồi sau khi mình update như thế. Đấy, mà thực tế nó tiết kiệm hơn nhiều. Sau khi update thì 1% nó sẽ đi được khoảng 2,5 cây trở lên. Đấy. Thì đấy là những cái mình nhìn thấy hiện thực nhá. Và mình cộng với những cái thứ mà nó đang xảy ra. Bây giờ anh em cứ vào hội nhóm hỏi xem những cái bác mà update lên 1.9.8 thì có phải là tiết kiệm hơn nữa không? Điều này chắc chắn hãng phải làm, bắt buộc hãng phải làm. Họ chỉ cần tinh chỉnh công suất thôi. Đấy, là ngay lập tức ấy, cái hiệu suất sử dụng pin ấy, của động cơ nó sẽ bị giới hạn lại một chút. Đồng nghĩa với việc là nếu mà chúng ta chưa nhìn về mặt con số nhé, chúng ta chỉ cần nhìn về mặt cảm quan thôi. Đó là những ai mà vẫn còn đang ở phiên bản 1.9.0, bản tiên phong hay là 1.9.1 đi, thì có phải là đạp phanh phát xe nó vút đi nó rất là bốc không? Kể để eco nhé, nó rất là bốc, nó rất là phê, nhưng pin nó tiêu thụ nhiều hơn. Nhưng mà lên những cái bản hệ firmware cao hơn, ví dụ như 1.9.7, 1.9.8 thì ngay lập tức cái hệ thống động cơ nó đã điềm đạm hơn rất nhiều rồi. Mỗi lần đạp ga ấy, nó sẽ không bị thốc lên. Nó sẽ cũng nhanh, nó sẽ vọt nhanh, nhưng mà nó đi từ từ và điềm đạm hơn. Chính cái việc thay đổi tinh chỉnh ở cái câu chuyện phần mềm nó sẽ giúp cho cái việc mà chân ga và cái công suất ấy nó sẽ nhịp nhàng hơn, nó đều hơn, nó tránh gây giật cục và tránh gây sốc. Đồng nghĩa với việc là nó sẽ tối ưu được một lượng điện khổng lồ. Đó, thì đấy là những cái mà chúng ta nhìn về mặt hiện tượng chúng ta có thể đoán được. Và về nhìn về mặt câu chuyện đứng trên góc nhìn của hãng và nhà sản xuất ấy, chúng ta cũng sẽ hiểu được tại sao họ phải làm điều đấy. Và điều này mình nghĩ nó sẽ xảy ra tiếp tục cho đến năm 2027. Còn khi nào mà hết câu chuyện miễn phí sạc ấy, thì có lẽ lúc đấy thì hãng sẽ phải tinh chỉnh một kiểu khác để làm sao để tối ưu chi phí bán điện. Đấy, mình chỉ gợi ý thế thôi. Điều thứ ba là tại sao chúng ta phải update phần mềm. Đấy. Xe điện, mình nhắc đi nhắc lại rồi, xe điện nó khác hoàn toàn xe xăng. Khi các bạn update phần mềm nó sẽ có xuất hiện những tính năng mới các bạn, hay lắm. Ví dụ VF3 cái lúc trước nó không có tính năng khởi hành ngang dốc. Và tính năng ấy mình thấy rất là hữu ích nhá. Anh em đi những cái cầu vượt cao ấy mà nó tắc đường ấy, mà phải dừng lại, mà mỗi lần mà nhất là chị em phụ nữ đi không quen ấy, thả ra phát nó trôi luôn. Nó rất là ghê. Nhưng ở cái phiên bản 1.9.5 ấy đã được nâng cấp rồi, và ngay lập tức nó có hệ thống khởi hành ngang dốc. Khi đi đến dốc nhé, cái hệ thống cảm biến nó sẽ tự đo lường lại để nó thấy là cái độ dốc cao đó. Mình vẫn để số D, mình đạp phanh thì ngay lập tức phanh nó sẽ tự động khóa lại. Mặc dù nó đang số D nhá, nhưng xe nó vẫn không bị lùi xuống, nó không tiến lên. Khi mình bấm nhẹ ga thì ngay lập tức xe nó mới đi lên, nó sẽ không bị tụt lại.
Thì đấy là những cái tính năng mà mình thấy rất hay. Ngoài ra cái việc update thêm ấy thì giúp cho tất cả những cái thiết bị trên xe nó được hoàn thiện hơn. Tại vì sao? Tất cả chiếc xe của VinFast đều sản xuất rất nhanh. Vậy thì sau cái quá trình mà người ta bán ra ấy, thì bắt đầu người ta lại tiếp tục câu chuyện là tối ưu tất cả những hệ thống phần cứng, cái phần mềm trên xe. Loa của VF3 lúc đầu không hay nhưng mà giờ cũng đã hay hơn rất là nhiều. Đấy, rồi nhiều tính năng khác. Ví dụ như ngày xưa phiên bản đời cũ ấy, lùi thì nó sẽ phát ra tiếng nhưng mà bây giờ lùi ấy, VF3 rất là êm. Thì đấy là những cái thứ mà về cảm quan mình nhìn thấy nó có sự thay đổi rất là lớn như thế. Thế nên là mình rất khuyến khích các bác là hãy đi update phần mềm càng sớm càng tốt. Đừng nghe chăm sóc khách hàng là nếu mà đang ổn thì không phải up. Xe của bác đang ổn, up lên càng ổn. Còn lỗi là do nguyên nhân nào tí mình sẽ hướng dẫn ở bên dưới. Còn xe của bác nào đang bất ổn về phần mềm càng nên đi update. Đấy. Và một điều nữa mà mình dự đoán nó chắc chắn sẽ xảy ra trong 2026, chắc chắn là cái hệ thống phần mềm, cập nhật phần mềm trên tất cả dòng xe của VinFast nó sẽ cập nhật OTA. Có nghĩa là cập nhật không dây. Các bác chỉ cần ngồi ở nhà và cập nhật được thôi. Vì cái việc này ấy, khi mà chúng ta dồn hết ra các xưởng dịch vụ để chúng ta cập nhật, sau này Vin một năm nay mục tiêu là 200.000 xe, mà 200.000 đi cập nhật thôi đã thấy ốm đòn rồi. Vậy thì chắc chắn là hãng họ sẽ phải làm cái việc đó, cập nhật online. Đấy, và khi cập nhật online rồi thì việc của chúng ta là chỉ ở nhà mà bấm nút thôi. Đấy là những cái mà mình dự đoán là chắc chắn sẽ xảy ra. Và cái thứ ba mà mình muốn nhắc đến ấy là lý do tại sao mà chúng ta phải cập nhật phần mềm. Vì chiếc xe VF3 này hay là bất cứ một xe điện nào thì nó là một cái dòng xe tối giản. So với xe xăng ấy thì nó tối giản hơn rất là nhiều. Và cái quan trọng nhất của nó, một trong cái trái tim của xe điện này, nó ngoài khối pin ra ấy, thì cái quan trọng nhất của nó chính là hệ thống phần mềm. Còn xe xăng ấy nó là động cơ và ECU, bộ điều khiển ấy, ECU. Còn hệ thống của xe điện này thì nó là hệ thống phần mềm, firmware. Vậy thì mỗi lần update phần mềm thì nó gần như tối ưu tinh chỉnh hoàn toàn hệ thống máy. Đấy. VinFast cái dòng xe điện này nó hệ thống phần mềm nên cái khả năng mở rộng phần mềm của nó là vô hạn. Thật sự mình dùng cái từ vô hạn thì nó hơi quá, nhưng mà nó có thể mở được rất nhiều tính năng. Ví dụ cái dòng VF3 này ngày xưa nó làm gì có tính năng khởi hành ngang dốc, nhưng mà sau khi nó đã update lên rồi thì nó xuất hiện cái tính năng khởi hành ngang dốc này. Đấy. Và nó cực kỳ thuận tiện cho những ai đi thành phố. Thứ hai nữa là nó tối ưu được rất nhiều về hiệu suất xe. Còn một cái chi tiết nữa thì các bác làm về code thì các bác hiểu rõ ấy. Thì cái việc mở khóa những tính năng trên VF3 ấy, nó chỉ bằng thêm những dòng code thôi. Vì bản chất nó không khác gì một cái điện thoại. Mở thêm tính năng. Đồng nghĩa mở thêm tính năng thì đương nhiên nó phải tích hợp phần cứng. Ví dụ như CarPlay. Phần cứng là gì? Là hệ thống phím bấm. Đây là phiên bản TC2 và nó được trang bị thêm CarPlay. Bản chất xe điện, xe của VinFast nó đã có tất cả những cái phần cứng nó đủ để chờ được cái điều đấy rồi. Đấy, nhưng mà hãng thì họ cũng phải có đủ cái tiêu chuẩn của bên Apple hoặc bên Android thì họ mới mở được cái điều đấy. Đấy. Còn những cái hàng này thì đương nhiên là nó phải có lợi thế thì nó bán được hàng chứ, đúng không các bác? Còn các bác yên tâm là Apple CarPlay thì rồi cũng sẽ được nâng cấp trên tất cả các dòng xe. Mình tin vào điều đấy. Còn hiện tại thì mọi người bảo là chỉ có dòng facelift từ tháng 10 năm 2025 sản xuất ở Hà Tĩnh thì mới được thôi. Mình không tin vào điều đấy. Mà đối với VinFast thì đôi khi mọi người phải rắn lên thì hãng bắt đầu mới thực hành, mới thực thi. Đấy. VinFast này thì góc nhìn của mình thì hoàn toàn hãng có thể nâng cấp được VF3 với những tính năng như khởi động từ xa. Khởi động từ xa thông qua app, thông qua phần mềm, rồi rất nhiều tính năng khác, như kiểu tinh chỉnh được cái hệ thống phanh tái sinh. Phanh tái sinh trên VF3 là mặc định là thấp, nhưng hoàn toàn có thể tích hợp vào để set up là tái sinh thấp hay tái sinh cao. Nếu vì con VF3 này được sinh ra với khu vực đô thị nên nó là phanh tái sinh thấp. Còn nếu ấy, đối với những con khác nó được tinh chỉnh hơn, tại vì nó có thể chạy đường trường, đường đèo, đường núi, thì cái việc mà để phanh tái sinh cao ấy nó đem lại rất nhiều lợi ích. Thì mình tin VF3 hoàn toàn có thể set up được cái đấy, nhưng hãng khóa hết tính năng thôi. Đấy là những thứ mà rất hay ho của xe điện mà xe xăng không có các bác nhá. Nên là về cơ bản là hãng có thể mở ra được rất nhiều thứ trên VF3 nhưng hãng không làm điều đấy. Làm điều đấy thì những phiên bản sau bán vào mắt đúng không bác? Mở hết tính năng bán vào mắt Ví dụ như phiên bản này mới cho Apple CarPlay, còn những phiên bản cũ thì không được có Apple CarPlay. Vậy thì phiên bản này bây giờ mới có lợi thế để bán chứ. Người ta phải đổ xô đi mua TC2 chứ việc gì người ta phải mua TC1 nữa. Nó tạo ra một sức hút mới, một cái động lực mới để khách hàng mua những sản phẩm mới. Và mình nghĩ 2026 nó sẽ có những cái nâng cấp nữa. Đó, đấy là những cái mà thứ hay ho mà mình khuyên các bạn là nên nâng cấp phần mềm. Thứ hai mình sẽ chia sẻ tiếp đến là đấy là về phần mềm nhá. Vậy thì phần cứng
Phần cứng chúng ta cần bổ sung những thứ gì để một chiếc VF3 nó đi ngon lành, an toàn và riêng tư hơn. Cái đầu tiên chúng ta cần phải bổ sung đấy, cái đây là mình chỉ nhắc nhé, đây là trang thiết bị phụ kiện cần thiết. Có nghĩa là sao? Nếu không có, xe nó vẫn đi ngon không? Ok. Nhưng mà nếu có thì nó sẽ an toàn và ổn định hơn. Cái đầu tiên mình cần nhắc đến đó là hệ thống phim cách nhiệt. Các bác nhìn đây là một chiếc xe mới toanh của VinFast, VF3 TC2 tiêu chuẩn 2. Hệ thống nhìn phím ở vô lăng là chúng ta sẽ biết ngay là tiêu chuẩn 2 rồi. Thì mọi người nhìn này, cái kính này là kính trong, thế nên là mình hay trêu nó giống như kiểu mình cửa chuồng đấy. Đi xe mà người ta hay nhìn thấy hết vào bên trong thế này, cảm giác kiểu nó mất cái không gian riêng tư ấy. Với thứ hai ấy, nếu mà không dán phim cách nhiệt thì khi mà các bác chỉ cần đi trời nắng thôi, bất kể mùa đông hay mùa hè, các bác đều sẽ thấy xe nó nóng rất là nhanh. Tại vì bản chất nó là hiệu ứng nhà kính mà. Thế nên là chúng ta cần phải trang bị một lớp phim cách nhiệt. Phim cách nhiệt nó sẽ có tác dụng đối với mùa hè là như thế nào? Thay vì nhiệt độ trong xe nó nóng bừng lên ấy, thì ngay lập tức điều hòa nó sẽ phải khởi động. Điều hòa nó liên tục nó đo cái nhiệt độ trong xe. Nếu nó nóng quá thì ngay lập tức cái điều hòa nó lại khởi động lại để nó bơm nhiệt này, để cho dịu đi. Đấy, nó bơm khí lạnh và nó đẩy khí lạnh vào để cho nó mát đi, nó dịu xe. Vậy thì nếu mà chúng ta dán phim cách nhiệt vào, nó sẽ tiết kiệm nhiên liệu. Điều đấy là chắc chắn. Đấy. Thứ hai, nói về mức an toàn thì không ai muốn là cái xe của mình cứ cởi chuồng thế này, người ta đi qua người ta nhìn hết vào bên trong, không ai thích điều đấy. Chúng ta cũng cần một sự riêng tư. Vậy thì những tấm phim cách nhiệt nó sẽ hỗ trợ cho các bác điều này. Mặc dù ấy nó vẫn nhìn được nhá, nhưng mà phải dí sát mới nhìn được. Còn như nếu không ấy thì chúng ta đi qua này nó chỉ nhìn lơ mơ thôi. Cái thứ ba ấy, nó sẽ hỗ trợ cho mọi người cái đó là hạn chế cái rủi ro liên quan đến câu chuyện bị phá hoại và trộm cắp. Tại vì sao? Chúng ta có những người ấy, họ rất dễ khởi sinh cái tâm bất thiện. Khi họ nhìn vào, họ thấy có một vật gì đó có giá trị hoặc là thích thú đối với họ, thì họ có thể khởi sinh cái tâm muốn chiếm hữu, muốn phá hoại, thì ngay lập tức cái chiếc xe này nó sẽ thành rủi ro. Vì mình biết đấy, không phải rất nhiều người cũng hay có thói quen để những cái đồ có giá trị trên xe nhé. Có giá trị trên xe thì người ta sẽ dễ sinh cái lòng tham và họ sẽ dẫn đến những cái hành động mà lúc đấy là không ai muốn, đúng không ạ? Thì một phần hỗ trợ cho cái đấy. Thì cái phim cách nhiệt nó cũng khá nhiều giá trị. Và hiện tại thì thị trường có khá nhiều loại nhé. Và cái dòng phim cách nhiệt này là một trong những thứ mà mình thấy nó bị làm giả nhiều nhất. Nó bị làm giả nhiều nhất luôn. Tại nó chỉ là tấm phim thôi. Nếu chúng ta không có kiến thức ấy, thì chúng ta cứ ra gara bất kỳ ấy, họ nhìn thấy thì họ chém cho. Tốt nhất ấy, dán phim cách nhiệt phải tìm đến những nơi uy tín hoặc những đại lý uy tín của những hãng uy tín mà dán. Đấy là cái điều chắc chắn nhá. Nếu không ấy, nó không có tác dụng gì đâu bạn. Không có tác dụng gì. Đấy. Thì đấy là hệ thống phim cách nhiệt. Thứ hai nữa, mình xin giới thiệu thêm một thứ nữa mà mọi người nên trang bị. Đây, mời mọi người vào. Cái phụ kiện thứ hai ấy, mà mình muốn giới thiệu với các bác đó là hệ thống cam hành trình. Cam hành trình thì tại sao nó là một thứ phụ kiện mà mình bảo nó là cần thiết. Cần thiết, nhưng mà nếu không có nó có sao? Không có không sao cả. Nhưng mà có thì nó sẽ an toàn hơn rất là nhiều. Tại vì chúng ta đều biết đấy, VF3 là dành cho đô thị. Mà các bác nhìn thấy các đô thị, hai đô thị lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh ấy, cái mức độ giao thông nó rất là kinh khủng, nó rất là dày đặc, nó rất là căng thẳng. Mà đi va quẹt thì nó là điều rất dễ xảy ra. Vậy thì khi chúng ta có cái cam hành trình này thì nó là bằng chứng quan trọng để cho chúng ta có cái lý để mà cãi nhau với họ, đúng không ạ? Chứ khi xảy ra vấn đề rồi thì không ai biết như thế nào mà cãi được. Thế nên là ở đây mình thấy cái cam hành trình nó giá trị thật, nó quan trọng thật, nó là những thứ phải sắm. Và mình ấy, thì mình xài cam 70 mai, một cam hành trình quốc dân. Và mình dùng ở đây là bản A510S, có nghĩa là một bản hai kênh. Hai kênh là gì? Là có cam trước và cam sau. Cam trước và cam sau để cam trước ấy, nếu không may cái xe đằng trước nó có vấn đề, xảy ra vấn đề đằng trước ấy, thì mình có bằng chứng đằng trước. Và mình có cam sau là không may thằng nào nó đâm vào đít mình thì mình biết. Ngoài ra thì có những cái bản như là M310 nó rẻ hơn. Còn nếu các bác quan tâm về dòng cam, lựa chọn cam hành trình như thế nào cho phù hợp ấy, thì có thể là mình sẽ ra một cái video chuyên biệt về cái việc mà hỗ trợ mọi người trong cái việc là lựa chọn cam hành trình. Và mình chỉ nhắc nhẹ thôi nhé, tốt nhất là mọi người đừng dùng cam gương đối với VF3. Không ổn tí nào đâu. Nó không ổn thì tại sao thì mình sẽ ra một trong cái video khác. Tốt nhất là không nên xài cam gương trên VF3 nhé. Có thể ở xe khác thì ok, nhưng mà đối với VF3 thì không nên. Đấy. Và một thứ nữa cần trang bị cũng liên quan đến cam mà mình thấy nó rất hữu ích. Đáng nhẽ là nhà sản xuất nên tích hợp vào, nhưng mà họ phải cắt đi được chi phí. Đó là hệ thống cam lùi. Cam lùi của VF3 bản chất đã có sẵn chân chờ rồi, có sẵn tính năng trên đây rồi. Nhưng đối với các bản hiện tại thì các bác phải kích hoạt.
Đấy, đây khi kích hoạt thế này nó hiện lên cam lùi này. Và lý do mình xài cam lùi vì mình thấy cam lùi nó rất giá trị. Không ai có thể tự tin nói mình lái rất là hay, không xảy ra vấn đề, không rủi ro gì cả. Đấy. Khi mà mình có cái cam lùi này ấy, nó sẽ giải quyết cho mình rất nhiều thứ. Cam lùi đây các bạn. Cái cam lùi này thì mình chỉ mất tiền kích hoạt hệ thống cốt ở trong hãng thôi. Đấy, còn lại thì cái này mình đặt trên Shopee. Link ở bên dưới, nó chức năng nó full, không khác gì cam hãng, không thiếu đầy đủ gì. Đánh lái theo vệt bánh xe. Đấy. Thực ra VF3 ấy, nếu mà bảo cam lùi này có nhất thiết phải có không, câu trả lời là không hẳn. Tại vì nếu mà có những người họ lái tốt ấy thì bản thân con VF3 được trang bị một cái cảm biến lùi rồi. Thì khi mà lùi nó đến cái giới hạn nó sẽ tít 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 tít. Nhưng có những thứ mà nó dưới cái tầm quan sát của radar này nó sẽ không nhận ra, và khi nó lùi vào thì nó để lại nhiều cái thiệt hại hơn. Thế nên là mình trang bị thêm một cái cam lùi này và sử dụng trên màn zin ấy, là điều rất là hay ho và giá trị. Đấy. Thì nó cái giúp cái câu chuyện mình lùi hay là mình đỗ xe ấy, nó thuận tiện hơn rất là nhiều, nó tránh rủi ro. Vì khi mà rủi ro nó xảy đến ấy, cái chi phí để xử lý rủi ro nó lớn hơn cái việc mà chúng ta trang bị cái cam lùi này. Đấy là một cái thứ mà mình thấy đánh giá là rất là quan trọng. Và cái thứ tư mình muốn giới thiệu với mọi người một chi tiết rất cần thiết, đó là hệ thống thảm sàn. Đây là thảm sàn zin. Đây nhá. Đây là hệ thống thảm sàn zin này. Nếu khi các bác chưa lắp cái hệ thống thảm sàn này vào, còn đây là thảm sàn mình đã mua, và đây là thảm sàn đúc, nhựa đúc. Nhựa đúc này thì nó có hai phần nhựa và phần rối. Đây là phần rối này. Phần rối nó sẽ giữ lại tất cả những cái bụi bặm mà bẩn bựa các thứ ở trong này ra. Nó còn thêm một lớp nữa, trường hợp mà không may chúng ta đổ nước hoặc là đổ những cái thứ bẩn ra thì nó còn cái lớp này để nó giữ lại, để vệ sinh. Còn nếu không có những cái lớp này ấy, thì ngay lập tức đằng sau này đằng sau của cái này nó là thảm như này. Đây, nó sẽ hút tất cả những cái mùi, cái bụi bẩn vào khi mà mình sử dụng xe ấy, mình đi lại ấy. Thì đây là những cái mà nó sẽ giữ lại, và nó giống như kiểu quần áo mùa ẩm đấy các bác. Nó sẽ hôi xe vô cùng và nó rất khó vệ sinh. Thế nên là một trong những cái việc mà cần làm đầu tiên đấy, đó là mua hệ thống thảm sàn. Và thảm sàn bây giờ nó có rất nhiều loại. Nhưng mà mình thấy cái loại Kasen này, cái loại mà mình đang xài này là mình cũng lựa chọn khá là nhiều chỗ. Mình thấy cái này là ok nhất, tại vì nó đúc theo đúng kích thước. Mua về chỉ việc đặt vào một phát là xong, cực kỳ dễ dàng luôn. Nó có hai phần này và phần lót cốp nữa. Đây, phần đằng sau này cũng có này. Đây, mình sẽ cho các bác xem. Đấy, đây là cái phần đằng sau của nó, cũng có một lớp rối này và lớp nước này. Trường hợp mà đi mà không may mà đổ nước ra đây ấy, nhà có trẻ con ấy, hoặc là có bụi bẩn thì nó cũng giữ đây hết rối. Chúng ta chỉ cần nhấc cái rối này ra, chúng ta xịt hoặc là chúng ta đập là nó sẽ ra cái bụi ngay. Đó, đấy là cái thảm sàn mà mình thấy nó giá trị lắm. Nó chỉ loanh quanh khoảng 1,6 triệu, 1,7 triệu thôi, nhưng mà nó sẽ giúp cái xe của các bác nó sạch sẽ. Chứ không ai muốn lên cái xe khi nó hôi, nó bẩn và nó có mùi được. Nên là cái việc mà trang bị cái thảm sàn rất là quan trọng. Rồi. Và điều thứ ba ấy, mà mình muốn chia sẻ với các bác, việc quan trọng khi bác sở hữu ấy, là bác phải học thuộc khẩu quyết này cho mình. Đây là VF3 khi vừa lên xe nhé. Muốn khởi động được chiếc này thì chúng ta phải đạp phanh. Đấy. Rồi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Khoảng 7 giây. Khẩu quyết của chúng ta là đếm từ 1 đến 7 sau khi chúng ta đạp phanh. Tại vì sao? Khi mà màn hình hiện chữ ready này thì lúc đấy mới sẵn sàng để đi. Còn thường ấy, nguyên nhân lớn của các bác bị lỗi trên VF3 đó là do các bác xe chưa kịp khởi động, xong nó chưa hiện chữ ready là các bác đã vào số và ready rồi. Thì mình đã nói rất nhiều rồi, xe điện với xe xăng ấy thì cả kể xe xăng nhá, vẫn phải cần thời gian chờ để khởi động. Các bác vừa lên khởi động xe xăng các bác đi luôn á, như thế là hơi phản khoa học và hơi sai, và cái xe đấy nó sẽ không bền bỉ và sau này nó sẽ phát sinh nhiều vấn đề. Xe xăng thì họ cũng phải cần cái thời gian, xe xăng xe dầu vẫn cần thời gian khởi động. Khởi động để làm sao? Để dầu nó vận hành, nó len lỏi vào các chi tiết, xe nó sẽ trơn tru hơn. Thậm chí các bác phải căng tai để nghe cái tiếng máy nổ nó đã êm chưa, khi nào nó êm bắt đầu mới vào số và đi được. Thì xe điện nó nhanh hơn rất nhiều, nhưng chúng ta phải đợi nó khởi động xong, khi nào nó lên chữ ready mới đi được. Mà nguyên nhân lỗi của các bác đi xe điện ấy, hầu như nhé, tại vì con VF3 là một dòng xe rất đơn giản, nó sẽ ít lỗi lầm nhất. Tại vì nó kế thừa những cái thứ của VF5, những cái bản đường trước ấy, nó đã được hiệu chỉnh rồi, và càng ngày phần mềm của nó càng ngon thì nó sẽ ít lỗi. Lỗi chủ yếu là do cái cách mọi người sử dụng nó không quen, cái thói quen đi xe điện nó chưa có. Đấy, vì xe điện mình nói rồi, nó giống như máy tính vậy.
Khi các bác khởi động máy tính ấy, thì các bác còn phải chờ khi màn hình nó lên thì các bác còn phải chờ để cho nó loát hết tất cả những cái phần mềm chạy nền bên dưới. Khi nó chưa loát xong ấy mà các bác ấn vào một cái phần mềm mà các bác muốn truy cập thì ngay lập tức nó bị treo, đúng không ạ? Còn bây giờ ấy, máy tính nó cấu hình nó mạnh quá rồi thì cái thời gian mà khởi động trễ ấy, nó giảm đi rất là nhiều rồi, nên là gần như các bác sẽ không nhận ra. Nhưng mà các bác thử quay lại những dòng máy ngày xưa thôi thì hệ thống phần mềm này nó cũng được tích hoạt như thế, nó cũng không thể thành siêu cấp như kiểu máy tính được. Thế nên là nó cũng sẽ giống như những cái con máy tính ngày xưa đó, thì cũng phải chờ để cho nó khởi động xong khi nào nó hiện chữ ready bắt đầu mới vào số và đi. Đấy là những thứ cực kỳ cơ bản mà khi nắm vững rồi thì mình nghĩ là cái tỷ lệ lỗi trên cái xe điện này gần như là bằng không. Tại vì VF3 là cái dòng mà ít option nhất, mà mình nói rồi, ít option, ít tính năng thì càng ít lỗi. Nó cực kỳ đơn giản, nó cấu tạo rất đơn giản. Chính vì đơn giản đến thế này nó ít lỗi đó. Thì tóm lại ấy, là có 3 cái việc mà các bác cần làm khi sở hữu VF3 nhé, hay là bất cứ dòng xe điện nào của VinFast. Thứ nhất là đi update phần mềm cho mình, update phần mềm mới nhất. Thứ hai đó là trang bị những cái thiết bị cần thiết. Nếu các bác thấy thiết bị như thế là vẫn chưa đủ thì các bác có thể xem cái video những phụ kiện cần thiết chi tiết nhất của VF3 mình sẽ để ở trong kênh của mình ấy. Đấy, cái video như này. Các bác có thể lắp thêm, hoặc là chỉ cần lắp tối đa 4 cái thứ mà mình nói là cần thiết. Thứ nhất là cam hành trình, thứ hai cam lùi, thứ ba phim cách nhiệt và thứ tư là thảm sàn thôi là chúng ta có thể đi ngon lành rồi. Đó. Còn vấn đề thứ ba quan trọng nhất là phải luôn nhớ khẩu quyết khi vận hành. Đó là vào xe đạp phanh, đếm từ 1 đến tối thiểu 7 rồi bắt đầu mới được vào số và đi. Đó. Thì đấy là tất cả những cái chia sẻ của mình và kinh nghiệm của mình khi sử dụng xe điện với cái góc nhìn của mình. Thì nếu các bác thấy video hay và giá trị thì nhớ cho mình xin một like, một đăng ký kênh để ủng hộ động viên chúng mình ra thêm nhiều video nữa. Và nếu các bác cần những cái phụ kiện gì liên quan đến VF3 thì các bác có thể truy cập vào cái đường link bên dưới phần bình luận mình có để đấy. Nếu có vấn đề gì liên quan đến VF3 hãy để bên dưới bình luận nhé. Mình có thể thấy vấn đề nào nó nổi cộm và nhiều bác gặp phải thì mình sẽ ra video giải đáp. Đấy, xin chào và hẹn gặp lại các bác trong video khác.